Chào các bạn. Đây là clip số 2 trong chuỗi series hướng dẫn sử dụng Astro Plus. Trong clip này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cài đặt Astro Plus vào trong máy tính. Khi các bạn mua Astro Plus thì sẽ nhận được một file key. Các bạn nên ghim hoặc lưu file key vào máy tính để sau này tái sử dụng. Đây là nội dung trong file key. Hàng đầu tiên chứa số ID, số này thường là số điện thoại của bạn. Mỗi khi bạn gia hạn hoặc cần hỗ trợ lấy lại key thì bạn sẽ sử dụng số ID này. Hàng thứ hai là key của plugin, của StroTool và của Astro Plus. Hàng thứ ba là key dùng full chức năng cho Astro Plus. Hiện tại thì Astro Plus chưa giới hạn chức năng nào, nên các bạn nhập key nào vào Astro Plus thì cũng sử dụng được tất cả chức năng. Nhưng trong tương lai sẽ có 2 chức năng bị hạn chế, chỉ sử dụng được nếu bạn đã nhập key dành riêng cho Astro Plus. Dự kiến đầu năm 2026 sẽ bắt đầu áp dụng 2 loại key này và 2 chức năng bị hạn chế dự kiến là chức năng phòng thủ dành cho chiến đấu và chức năng God Party dành cho farmer. Hàng kế tiếp là liên kết Google Driver để download Astro Plus. Các bạn cần mở nó lên để tải Astro Plus về máy tính. Hàng cuối cùng là liên kết tới kênh YouTube hướng dẫn. Mình cũng mới tạo thêm một group Facebook để mọi người chia sẻ kinh nghiệm sử dụng, những mẹo hay, báo lỗi và cách fix nhanh chóng. Các bạn kéo xuống phần mô tả để đăng ký kênh YouTube và group Facebook luôn cho yên tâm. Ok, bây giờ hãy copy liên kết Google Driver để mở lên và tải Astro Plus về. Các bạn tìm đúng tên Astro Plus, sau đó click vào đây để tải về. Còn mấy file khác là StroTool và plugin thì đã có hướng dẫn rồi nên bỏ qua. Chọn đường dẫn để lưu file Astro Plus, sau đó bấm lưu. Đã download thành công, giờ hãy mở nó lên. Bấm nút Install Astro Plus. Chờ nó nạp đầy đủ dữ liệu thì nó sẽ tự động hiển thị cửa sổ để mình cài đặt. Đó, nó tự động hiển thị cửa sổ cài đặt rồi nè. Các bạn chỉ cần bấm Next. Ok, sau khi cài đặt thành công thì nó hiển thị biểu tượng Astro Plus ở màn hình desktop đây nè. Hãy click vào để mở nó lên. Nó báo cập nhật phiên bản mới nhất, bấm nút Update để cập nhật. Cập nhật thành công, bây giờ cần copy key và dán vào. Nếu trong file của bạn có key dành riêng cho Astro Plus thì copy key đó, còn không thì copy key của plugin cũng được. Dán vào mục key, bấm nút gửi. Ok, đã nhập key thành công, bây giờ bạn chỉ việc mở lên và cấu hình để sử dụng. Trong tab thông tin phần mềm chứa các nút hướng dẫn và thông tin tác giả. Bạn nào có nhu cầu mua Astro Plus thì liên hệ nhé. Lưu ý, nếu bạn đang chơi server quốc tế hoặc server của bạn chậm, lag quá thì chọn vào mục này. Mục này khá quan trọng, nó sẽ thay đổi hành vi của Astro Plus để phù hợp với server bạn đang chơi. Ok, giờ mình chuyển qua menu quét game. Bấm nút quét game. Sau khi bấm nút thì thông tin các đối tượng sẽ được hiển thị tại đây. Vì mình chỉ đăng nhập một nhân vật thôi nên nó chỉ quét được một đối tượng. Chọn vào đối tượng Z để thực hiện các hành động mà bạn muốn. Ví dụ mở cửa sổ đối tượng. Ấn cửa sổ đối tượng. Bấm nút để mở lại.
Còn đây là các nút để mình thêm đối tượng vào các danh sách sử dụng cho các chức năng tương ứng. Ví dụ nếu bạn muốn cấu hình chức năng farm cho con ret thì thêm nó vào danh sách farm. Hoặc thêm vào danh sách God nếu muốn con ret sử dụng chức năng God. Chứ nếu không thêm vào thì khi click vào các menu tương ứng sẽ không có tên con ret, khi đó thì con ret không sử dụng được chức năng của menu đó. Đây này, mình chưa thêm con ret vào danh sách nào hết, do đó khi click vào các menu thì sẽ không có nhân vật ret. Ok, chọn con ret, sau đó bấm nút để thêm vào danh sách chat. Đó, con ret đã có trong này, do đó nó sẽ sử dụng được menu chat. Nhập lệnh admin L1. Lệnh này sẽ dịch chuyển con ret tới vị trí cuối cùng. Con ret đã được thêm vào danh sách chat nên nó có thể ra lệnh và thực hiện lệnh. Tóm lại thì nhân vật nào muốn sử dụng chức năng nào thì cần bấm nút thêm vào danh sách tương ứng. Lưu ý quan trọng, nút quét game chỉ có hiệu lực trong một phiên online. Có nghĩa là nếu con ret bị disconnect thì các bạn cần bấm nút quét lại để nó nhận diện lại đó nha. Chứ nếu không thì Atropalus coi như con ret đang offline và không sử dụng được bất kỳ chức năng nào đối với con ret đâu đó. Để mình kill client con ret. Đó, nó báo Z đã bị disconnect, hủy tất cả các hành động của nhân vật này. Bây giờ đăng nhập lại. Ok, nó đã đăng nhập thành công, nhưng mình chưa bấm lại nút quét game nha. Để ra lệnh test thử cho các bạn thấy. Nhập admin H1. Không có phản ứng gì xảy ra, đúng không các bạn? Vậy nên mình nhắc lại một lần nữa, cần quét lại game nếu như đối tượng bị disconnect. Ok, đã quét lại game. Nhập admin giờ đất hung nô. Ok, con ret đã dịch chuyển đúng như mình mong muốn. Nhập admin H1. Đã về thị trấn. Nhớ đó, đừng quên lời ngạn. Còn nút thoát nhân vật này thì nó sẽ thoát cả game và bot nếu có bot. Nút này thường dùng khi anh em farmer cất đồ và chuẩn bị thay dàn farm mới. Khi đó chọn tất cả rồi bấm nút một phát là nó thoát hết. Bấm nút. Đó đã thoát cả bot của con Z rồi. Chuyển qua menu cài đặt để mình giới thiệu thêm một vài tùy chọn khác. Ở phần mã lệnh, nếu bạn chọn hạn dùng rồi bấm nút tìm kiếm thì nó sẽ in ra thông tin ID và thời hạn sử dụng của key. Bạn nào muốn đổi Atropalus sang máy khác để sử dụng thì cần nhớ số ID hoặc vào đây lấy để ban quản trị họ reset lại key. Ngoài ra còn có lựa chọn tìm vùng và tìm skill. Tùy chọn này hỗ trợ tìm skill của đối thủ để cấu hình trong menu phòng thủ. Đây là thay đổi ngôn ngữ. Atropalus hỗ trợ 5 ngôn ngữ: tiếng Anh, tiếng Việt, tiếng Thổ Nhĩ Kỳ, tiếng Brazil và tiếng Ai Cập. Khách quốc tế mua về thì nên đổi ngôn ngữ phù hợp trong mục này để sử dụng.
Sẽ có lúc các bạn cần đến nút Reset Data. Nếu game server cập nhật mà có thêm các item mới như khiên hoặc vũ khí mới, thì bắt buộc các bạn phải vào đây để bấm nút Reset Data để nó nạp lại dữ liệu mới nhất. Chỉ quan tâm nút này thôi, còn các nút khác không cần quan tâm. Ok, phần cài đặt Etropalus mình nghĩ đã hướng dẫn kỹ lắm rồi. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Hẹn gặp lại.